Trên diện tích này, vài năm trước đây bà Yến có thể trồng được 2 đến 3 vụ hoa mỗi năm. Nhưng nay dịch bệnh liên miên, bà chỉ trồng một vụ. Hoa càng bị bệnh, những người trồng hoa lại càng phun nhiều thuốc bảo vệ thực vật hơn, nhưng kết quả vẫn không như mong đợi. Nếu mà chúng tôi mới canh tác ấy, thì là nó vẫn còn kiểu như là nó kháng được những cái bệnh mầm bệnh đấy. Nên là đất nó vẫn tươi tốt. Còn bây giờ thì là làm đi làm lại nó nhiều xong rồi nó nhiễm khuẩn, thành ra là không kháng được bệnh. Trung bình 5 năm trở lại đây, mỗi năm Việt Nam chi khoảng 500 đến 700 triệu đô la Mỹ để nhập khẩu nguyên liệu và hóa chất bảo vệ thực vật từ Trung Quốc. Theo Cục Bảo vệ Thực vật, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, ở Việt Nam hiện có khoảng 1.700 hoạt chất thuốc bảo vệ thực vật với trên 4.000 sản phẩm thương mại có các tên gọi khác nhau. Chỉ tính riêng trên cây lúa có tới 3.321 loại thuốc bảo vệ thực vật, rau trái có 260 loại, các loại cây lấy quả như điều, hồ tiêu, cà phê cũng phải chịu tới hàng chục loại thuốc bảo vệ thực vật. Những hóa chất trong thuốc bảo vệ thực vật gây ra hàng loạt hệ lụy bao gồm ô nhiễm môi trường, ô nhiễm nguồn nước, mất cân bằng hệ sinh thái trong đất, khiến cây trồng dễ mắc các bệnh như vàng lá, thối rễ, xoắn lá, đốm lá, ảnh hưởng đến sức khỏe con người, là nguyên nhân dẫn đến nhiều bệnh liên quan đến phổi, da, mắt, ảnh hưởng đến khả năng sinh sản. Những sự báo động đỏ cho thấy đã tới lúc Việt Nam cần có những can thiệp sâu, đưa ra những giải pháp thiết thực hơn để nông dân có cái nhìn đúng, sử dụng đúng hóa chất, thuốc bảo vệ thực vật vì một nền nông nghiệp phát triển bền vững trong tương lai. Trong bối cảnh đó, dự án đánh giá hiện trạng và đề xuất các giải pháp giảm thiểu tác động đốt lộ thiên và sử dụng hóa chất bảo vệ thực vật trong nông nghiệp đến biến đổi khí hậu, sức khỏe con người và đa dạng sinh học ở Việt Nam do Hội Bảo vệ Thiên nhiên và Môi trường Việt Nam thực hiện thông qua Liên minh toàn cầu về sức khỏe và ô nhiễm với sự tài trợ của Bộ Môi trường, Thực phẩm và Nông nghiệp Vương quốc Anh. Dự án đã phần nào giúp giải quyết được các vấn đề rủi ro về sức khỏe và môi trường do sử dụng hóa chất bảo vệ thực vật chưa đúng quy trình tại Việt Nam, hướng đến hỗ trợ các nhà hoạch định chính sách trong việc sử dụng đúng quy trình thuốc bảo vệ thực vật. Hầu hết các thành phần trong thuốc bảo vệ thực vật là các chất hữu cơ dễ bay hơi, thì dưới tác dụng của ánh nắng thì các cái chất này rất là dễ bị phát tán vào trong môi trường không khí, ảnh hưởng đến sức khỏe của người dân. Thì cái việc mà dư lượng thuốc bảo vệ thực vật vào trong môi trường đất và môi trường nước thì ảnh hưởng trực tiếp đến cái hệ sinh vật ở trong đất cũng như ảnh hưởng đến hệ sinh vật ở trong nước. Thì tất cả các môi trường đất, nước hay không khí thì đều ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe con người, và điều đó làm cho người dân khi sử dụng các cái nguồn nước ở tại cái khu vực này thì có thể ảnh hưởng đến các cái bệnh lý về da chẳng hạn, hoặc là ở những khu vực này thì họ sẽ bị ảnh hưởng những cái bệnh về hô hấp là do cái dư lượng thuốc bảo vệ thực vật trong không khí quá là nhiều. Với thông điệp sử dụng thuốc bảo vệ thực vật an toàn cho cuộc sống xanh, dự án đã đưa ra 4 nhóm giải pháp giúp giảm thiểu rủi ro khi sử dụng thuốc bảo vệ thực vật, bao gồm thuốc bảo vệ thực vật hữu cơ, vi sinh, sử dụng thiên địch, canh tác hữu cơ, thiết bị bay không người lái, sử dụng thuốc sinh học và IPM phòng trừ sâu bệnh. IPM là một chiến lược quản lý dịch hại trên cây trồng nhằm hạn chế sử dụng thuốc trừ sâu. Trong IPM, biện pháp sinh học và kỹ thuật canh tác sử dụng tối đa nhằm hạn chế dịch hại dưới những ngưỡng gây hại kinh tế. Hóa chất bảo vệ thực vật chỉ được sử dụng khi thật sự cần thiết thông qua việc điều tra xác định tình hình dịch hại, thiên địch và tính toán về mặt hiệu quả kinh tế. Trong IPM, các loại thuốc chọn lọc được sử dụng chủ yếu, các loại thuốc trừ sâu phổ rộng, thuốc tổng hợp, không hoặc chỉ được sử dụng rất giới hạn. Ngoài ra, nông dân đã biết cách diệt cỏ bằng thuốc sinh học và thủ công, với thành phần chủ yếu là vi sinh vật hoặc những hợp chất sinh học, thuốc sinh học giúp phòng trừ cỏ mà không làm hại đến cây trồng, đồng thời làm tơi xốp đất. Những mô hình này mang lại hiệu quả tích cực, giảm ô nhiễm hóa chất đối với môi trường đất, nước, không khí, bảo vệ thiên địch, an toàn cho nông sản và sức khỏe cộng đồng. Đặc biệt, dự án còn hỗ trợ các tỉnh Gia Lai, Đắk Lắk tổ chức tập huấn đào tạo cho cán bộ người dân giúp nâng cao nhận thức, hiểu biết và thay đổi hành vi trong việc sử dụng hóa chất bảo vệ thực vật. Cá tạp, trứng hỏng hay những phế phẩm trong nông nghiệp
đều được anh Hà tận dụng tối đa để trở thành nguồn phân bón hữu cơ giàu đạm và vitamin cho cây trồng. Nhờ đó, đất đai màu mỡ hơn, vườn cây cho sản lượng cao hơn từ 20 đến 30% so với sử dụng phân bón vô cơ trước kia. Trên cánh đồng của chúng tôi thảm thực vật rất là xanh, vì chúng tôi không sử dụng thuốc trừ cỏ mà chúng tôi chỉ quản lý cỏ, quản lý dịch hại theo cái môi trường. Ví dụ như là con dịch hại nó sẽ có điều kiện sống ở trong cỏ và có những con côn trùng nó ăn và nó sẽ đào thải. Bởi vậy thì đây là một nguồn tái tạo dinh dưỡng rất là tốt. Ngoài phân bón hữu cơ thì những dự án cũng giúp người dân thay đổi tư duy canh tác, từng bước đa dạng hóa cây trồng, đặc biệt cần luân phiên thay đổi giống cây trồng trong các năm. Điều này giúp nâng cao năng suất, chất lượng, đặc biệt là hạn chế tối đa sử dụng thuốc bảo vệ thực vật. Tình trạng lạm dụng sử dụng bừa bãi thuốc bảo vệ thực vật tại Việt Nam cho thấy nông dân cần được hỗ trợ tư vấn, trang bị kiến thức để sử dụng thuốc bảo vệ thực vật có trách nhiệm hơn. Việc sử dụng hóa chất bảo vệ thực vật đúng mục đích, đúng kỹ thuật, an toàn sẽ mang lại hiệu quả tốt trong quản lý dịch hại cây trồng, đảm bảo chất lượng nông sản, nếu không sẽ gây hậu quả khó lường tới môi trường, sức khỏe và sự phát triển bền vững của ngành nông nghiệp Việt Nam.